Hà Nội và Việt Nam sắp có một siêu tháp, phải gọi là một siêu tháp đẳng cấp thế giới theo dự án. Và một lần nữa lại phải nhấn mạnh đây là một dự án. Đây không phải là một tòa tháp được xây thêm cao vài chục mét so với những tòa tháp trước đó của Việt Nam để xác lập kỷ lục. Không phải là vượt qua Landmark 81 một chút để đổi ngôi, mà là một tòa tháp cao 639 mét, tổng cộng 108 tầng, vươn lên đủ để bước vào nhóm những công trình cao nhất trên hành tinh. Hãy thử hình dung như thế này, từ sân bay Nội Bài bạn về trung tâm, thay vì nhìn thấy những khối nhà thấp dần, bạn sẽ thấy một mũi tên khổng lồ đâm thẳng lên bầu trời ngay chân cầu Nhật Tân. Ở độ cao ấy, tầng trên cùng có thể cao hơn mây trong những ngày nồm ẩm. Ở độ cao ấy, tòa nhà không chỉ đứng trong thành phố mà nó thống trị đường chân trời. 639 mét, đó là câu chuyện về tham vọng. Nó là cách một thủ đô vốn quen với chiều ngang quyết định thử sức với chiều cao. Nó là lời tuyên bố rằng Hà Nội không chỉ bảo tồn quá khứ mà còn sẵn sàng chen chân vào bản đồ siêu đô thị của thế giới. Nhưng xây cao như vậy để làm gì? Hà Nội có thực sự cần một siêu tháp hay không? Và liệu 639 mét là biểu tượng của tương lai rực rỡ hay là một phép thử khắc nghiệt cho sức chịu đựng của nền kinh tế? Tòa tháp này sẽ cao thứ bao nhiêu trên thế giới? Bật mí, nó luôn thuộc top đầu. Tòa tháp này là một tòa tháp được quy hoạch 108 tầng nằm trong tổng thể của khu đô thị mang tên Dự án Thành phố Thông minh Bắc Hà Nội, rộng hơn 270 ha, ngay sát chân cầu Nhật Tân. Tổng vốn đầu tư của dự án khoảng 4,2 tỷ đô. Riêng tòa tháp trung tâm được gọi là tháp Phương Trạch. Tháp Phương Trạch có diện tích sàn vào khoảng 133.000 m². Nhưng diện tích sàn không phải là điều gây choáng nhất. Điều khiến người ta chú ý chính là chiều cao 639 m. Thế thì 639 m thuộc loại nhà cao như thế nào, tháp cao như thế nào? Thế giới họ có phân loại. Trong giới kiến trúc quốc tế, người ta không gọi một tòa nhà cao tầng theo cách cảm tính của chúng ta, ví dụ như là cao lắm rồi hay là cao vừa vừa thôi, mà có những cái cách phân loại rất là rõ ràng. Tổ chức được xem là chuẩn mực toàn cầu trong lĩnh vực này có tên là Hội đồng về nhà cao tầng và sinh cảnh đô thị. Đây là đơn vị thống kê, công nhận và xếp hạng chính thức các tòa nhà cao nhất ở trên thế giới. Theo cách phân loại, những công trình cao từ 150 m trở lên được xem là nhà cao tầng. Tuy nhiên, mốc quan trọng thực sự bắt đầu từ 300 m. Từ 300 m đến dưới 600 m sẽ được xếp vào nhóm super tall, tức là siêu cao tầng. Những công trình như là Landmark 81 ở thành phố Hồ Chí Minh thì nằm ở trong cái nhóm này. Ở trên thế giới, số lượng công trình vượt 300 m không nhiều, chỉ vài trăm tòa, nên cao hơn 300 m cũng đã là dạng hiếm. Nhưng bước ngoặt thực sự nằm ở cột mốc 600 m. Từ 600 m đổ lên, công trình được xếp vào nhóm Megaton, có thể tạm dịch là siêu tháp khổng lồ. Đây là nhóm hiếm của thế giới, hiện chỉ có vài công trình đạt tới đẳng cấp này. Điều đáng nói là khoảng cách ví dụ như là từ 590 m đến 600 m, từ cái nhóm siêu cao cho đến nhóm siêu tháp không chỉ là thêm 10 m. Về mặt kỹ thuật, nó là một bước nhảy rất lớn. Ở độ cao trên 600 m, gió sẽ mạnh hơn đáng kể, dao động tăng theo cấp số nhân, kết cấu phải hoàn toàn khác so với nhóm 300 cho đến 500 m. Chi phí xây dựng cho mỗi mét chiều cao cũng tăng vọt. Chính vì vậy trên thế giới, nhóm những tòa nhà cao khoảng 300 cho đến 500 m thì đếm được trên đầu ngón tay, trên đầu ngón chân, còn số những công trình vượt 600 m thì lại cực kỳ ít. Vì thế, nếu một tòa nhà thực sự đạt 639 m được xây ở Việt Nam theo chuẩn quốc tế, nó sẽ được gọi là một siêu tháp khổng lồ. Và điều này cũng đồng nghĩa với việc nó gia nhập nhóm những công trình hiếm có khó tìm trên hành tinh. Chúng ta đã nói về chiều cao, nhưng về số tầng thì sao? Tại sao lại là 108 tầng? Bởi vì đơn giản chiều cao như vậy chia 108 tầng là hợp lý. Đó là suy nghĩ theo kiểu logic. Còn nếu viết theo kiểu tập làm văn thì sẽ là như thế này. Số tầng 108 chắc chắn không phải là lựa chọn ngẫu nhiên. Trong văn hóa Á Đông, 108 là một con số mang ý nghĩa biểu tượng rất sâu sắc, gắn bó với tôn giáo, triết học và văn hóa. Trước hết, trong Phật giáo, 108 tượng trưng cho 108 loại phiền não của con người. Chuỗi tràng hạt mà nhiều Phật tử sử dụng thường có đúng 108 hạt. Mỗi hạt tượng trưng cho một lần niệm được gột rửa một dạng tham, sân, si. Ở nhiều ngôi chùa, đêm giao thừa người ta đánh đúng 108 tiếng chuông với ý nghĩa xóa bỏ 108 phiền não của năm cũ để bước sang năm mới thanh sạch hơn. Hay trong văn học cổ điển Trung Hoa, 108 còn xuất hiện rất nổi tiếng với tác phẩm Thủy Hử, tác phẩm kể về 108 anh hùng Lương Sơn Bạc. Ở góc nhìn biểu tượng, 108 được xem là sự kết hợp giữa 1, 0 và 8. Số 1 tượng trưng cho khởi đầu, số 0 tượng trưng cho hư không hoặc tròn đầy. Số 8 thường gắn với phát đạt và vô tận do hình dáng giống ký hiệu vô cực khi nằm ngang.
Vì vậy 108 thường được hiểu là một con số mang tính viên mãn, hoàn chỉnh và may mắn. Chính vì ý nghĩa như vậy, nhiều công trình lớn ở châu Á thích chọn 108 tầng thay vì 100 hay là một số nào đó. Nó không chỉ là số học mà là cách gắn chiều cao vật lý với một ý nghĩa văn hóa. Một ví dụ nổi bật nhất cũng về một tòa nhà đó là tháp ICC tại Hồng Kông. Tòa này cao 484m và có đúng 108 tầng nổi. Điều thú vị là ban đầu thiết kế dự định cao 574m nhưng sau đó giảm xuống còn 484m vì quy định hàng không. Tuy nhiên số tầng 108 vẫn được giữ lại, một phần vì yếu tố phong thủy và biểu tượng trong văn hóa phương Đông. Tại Trung Quốc đại lục, nhiều dự án từng đề xuất 108 tầng vì lý do phong thủy, nhưng khi triển khai thực tế, số tầng thường thay đổi theo tính toán kỹ thuật, không phải lúc nào cũng là 108 được giữ nguyên. Bây giờ hãy đi chi tiết hơn với 108 tầng và chiều cao 639m dự kiến. Nếu đạt được thì tòa nhà này sẽ đứng ở đâu trên bản đồ Việt Nam, bản đồ châu lục, bản đồ khu vực và bản đồ thế giới? Ở Việt Nam hiện nay, tòa nhà cao nhất là Landmark 81, cao 461,2m. Nếu đặt tòa nhà ở Đông Anh hoàn thành đúng thiết kế, nó sẽ cao hơn tháp Landmark 81 gần 180m. Đó là một khoảng cách rất lớn. Sự chênh lệch này đủ để tạo ra một kỷ nguyên chiều cao mới trong xây dựng Việt Nam. So với những công trình tại Hà Nội như là Gangnam hay là Lotte, mức chênh lệch còn rõ ràng hơn nữa. Tòa tháp 639m gần như gấp đôi tháp Lotte. Điều này đồng nghĩa với việc đường chân trời Hà Nội sẽ thay đổi triệt để. Nếu mở rộng ra Đông Nam Á, thì ở Đông Nam Á của chúng ta cũng có những tòa nhà biểu tượng, đặc biệt là của Malaysia. Ví dụ như là tháp Merdeka 118, thì tháp này cao 678m, hay là tháp Petronas, tháp đôi Petronas thì cao 452m. Với chiều cao 639m, tòa nhà Hà Nội sẽ đứng vào nhóm cao nhất khu vực. Trên bình diện toàn cầu, công trình cao nhất hiện nay là tháp Khalifa với chiều cao là 828m. Dĩ nhiên 639m thì chưa chạm đến mốc đó, nhưng vẫn đủ để lọt vào nhóm những công trình cao nhất thế giới. Vậy cụ thể nó sẽ đứng thứ mấy ở trên thế giới? Thì chúng ta hãy cùng điểm những công trình cao nhất ở trên hành tinh. Hiện nay nhóm những công trình đã hoàn thành hoặc đang vận hành cao trên 600m nổi bật gồm có tháp Khalifa cao nhất thế giới 828m, nằm ở các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, vẫn gọi là UAE, hoàn thành vào năm 2010. Đây hiện vẫn là tòa nhà cao nhất hành tinh, khởi công từ năm 2004 và khai trương đầu năm 2010. Tháp Khalifa đã giữ ngôi vương của mình trong nhiều năm. Cao thứ hai trên thế giới đó là tháp Merdeka 118 với chiều cao là 678m ở Malaysia. Tòa nhà này thì hoàn thành vào năm 2023, hiện là công trình cao nhất Đông Nam Á, cao thứ hai thế giới và tất nhiên là cao nhất tại châu Á. Con số 118 thì gắn với tinh thần độc lập của Malaysia. Cao thứ ba trên thế giới hiện nay đang là tháp Thượng Hải, cao 632m ở Trung Quốc, hoàn thành vào năm 2015 và mở cửa vào năm sau đó. Đây là tòa nhà cao nhất Trung Quốc, nổi bật với thiết kế xoắn giúp giảm lực gió tác động lên chân tháp. Công trình tiếp theo có độ cao trên 600m, đó là tháp đồng hồ Mekat tại Ả Rập Xê Út với chiều cao là 601m, hoàn thành vào năm 2012. Và như vậy, nếu mà tháp Đông Anh đạt đúng độ cao 639m và hoàn thành trong tương lai, xét theo các công trình đã hoàn thiện, nó sẽ đứng ở vị trí thứ 3 trên thế giới. Tuy nhiên, cần lưu ý một điều rất quan trọng, thứ hạng còn phụ thuộc vào thời điểm hoàn thành. Trên thế giới hiện có một số dự án siêu tháp đang xây dựng hoặc đề xuất vượt ngưỡng 700m chứ không nói đến 600m. Nếu những dự án đó hoàn thành cùng hoặc trước thời điểm, vị trí trên bảng xếp hạng có thể sẽ thay đổi và khi đó tháp Đông Anh không còn là tòa tháp cao thứ 3 trên thế giới nữa sau tháp Khalifa và tháp Merdeka. Vậy thì tại sao Hà Nội cần phải xây một tòa nhà cao đến như vậy? Khi đã thấy rõ vị trí của tháp Đông Anh trong tương quan quốc tế thì Hà Nội có thực sự cần một tòa nhà cao đến như vậy hay không? Ở trước hết thì yếu tố biểu tượng là điều không thể bỏ qua. Mỗi thành phố lớn đều có một hình ảnh nhận diện. Ví dụ như là UAE thì có tháp Khalifa, hay là Kuala Lumpur thì có Petronas, Thượng Hải thì có tháp Thượng Hải. Hà Nội từ lâu đã thiếu một điểm nhấn mang tính toàn cầu với một công trình mang dáng dấp hiện đại. Nói đến Hà Nội, người ta cứ nói đến chùa Một Cột, nói đến tháp rùa, rất hay, rất đẹp, rất cổ kính. Nhưng nếu mà nói đến yếu tố hiện đại thì Hà Nội hình như đang hơi thiếu một biểu tượng nào đó. Một tòa tháp cao 639m ngay cửa ngõ thủ đô sẽ trở thành hình ảnh đầu tiên du khách nhìn thấy khi mà di chuyển từ sân bay Nội Bài. Nhưng biểu tượng cũng chỉ là một phần còn lại là chiến lược phát triển. Hà Nội đang dịch chuyển một phần sang phía bắc sông Hồng.
Đông Anh được định hướng trở thành khu vực phát triển mới thay vì dồn nén vào lõi trung tâm cũ. Xây cao giúp tập trung tài chính, thương mại, văn phòng vào một nơi rất đáng chú ý. Một siêu tháp cũng là một công cụ thu hút đầu tư. Văn phòng hạng A trong một công trình mang tính biểu tượng có thể hấp dẫn những tập đoàn quốc tế, đặc biệt khi mà Việt Nam đang là điểm đến của các dòng vốn đầu tư. Ngoài ra, tháp còn có thể tích hợp khách sạn, trung tâm thương mại, đài quan sát du lịch, tất cả tạo ra dòng doanh thu dài hạn nếu có thể vận hành tốt. Nói cách khác, chiều cao không chỉ để nhìn, để tạo ra những con số, những kỷ lục, mà chiều cao còn có tác dụng là định vị. Vậy một công trình như thế nó sẽ được thiết kế như thế nào và có điểm nhấn gì về mặt kỹ thuật và kiến trúc? Cái này thì cần thêm những thông tin kỹ thuật, nhưng theo nguyên tắc, một khi đã quyết định bước vào nhóm những công trình như vậy thì kỹ thuật sẽ cực kỳ quan trọng. Khu vực Bắc sông Hồng có nền đất phù sa, để xây một công trình 639m, móng phải được xử lý cực kỳ kỹ lưỡng với hệ cọc sâu và nền móng chịu lực đặc biệt. Phần thân tháp nhiều khả năng sẽ sử dụng lõi bê tông cốt thép siêu cứng kết hợp với hệ giằng ngoài để tăng độ ổn định. Với kinh nghiệm từ những tòa nhà siêu cao tầng trên thế giới, ở độ cao trên 600m, các tòa nhà thường phải lắp đặt hệ giảm chấn khối lượng lớn, một khối nặng đặt gần đỉnh để triệt tiêu dao động do gió. Thang máy cũng là một thách thức lớn, không thể dùng thang thông thường cho 108 tầng. Các tòa nhà siêu cao trên thế giới thường chia thành vùng tầng, sử dụng thang tốc độ cao, thậm chí thang nhiều tầng để tối ưu lưu thông. Điều đó đòi hỏi công nghệ và chi phí vận hành không nhỏ. Tất cả cho thấy đây không chỉ là bài toán kiến trúc mà là bài toán công nghệ xây dựng ở cấp độ cao. Tổng kết lại, tháp 108 tầng cao 639m không đơn giản là một tòa nhà cao hơn phần còn lại của Hà Nội hay phần còn lại của Việt Nam hay là để bước vào top 3 thế giới. Đó là một tuyên bố về sự phát triển, về mong muốn bước vào nhóm đô thị có biểu tượng toàn cầu của Hà Nội. Nếu hoàn thành đúng thiết kế và vận hành hiệu quả, nó có thể trở thành một điểm nhấn mới của thủ đô, là trung tâm tài chính thương mại phía Bắc sông Hồng. Nếu gặp khó khăn, nó cũng sẽ là một dấu mốc cho thấy Hà Nội từng nghĩ đến một tầm cao mới. Chiều cao 639m vì thế không chỉ là con số kỹ thuật, nó là biểu tượng của một giai đoạn phát triển, nơi Hà Nội thử thách mình với câu hỏi chúng ta muốn đứng ở đâu trên bản đồ thế giới. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn hãy nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.